Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục mẹo vặt về sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Đừng thờ ơ với sức khỏe của mình. Hiện nay, chúng ta dễ dàng bắt gặp những hình ảnh người bán hàng dùng giấy báo, xách hay hộp xốp để bọc hay đựng thức ăn. Mặc dù đã được cảnh báo rất nhiều về sự nguy hại của những loại giấy hay hộp xốp đựng thức ăn, nhưng dường như với nhiều người, những nguy hại đó vẫn bị xem nhẹ và không được quan tâm. Trên thực tế, các hàng xôi, hàng bánh mì, bánh khoai hay thịt xiên, giấy báo cũ và các loại giấy trắng đã qua sử dụng được tận dụng triệt để nhằm giúp tiết kiệm một khoản chi phí cho người bán hàng, và không ít người vẫn nghĩ đó là sạch. Thậm chí các loại giấy này còn được sử dụng để bọc thực phẩm chín, vừa chế biến còn nóng, dính nhiều dầu mỡ, vân vân. Dùng giấy báo bọc thực phẩm không tốt cho thực phẩm. Tuy nhiên, theo các chuyên gia thực phẩm, người dân sử dụng các loại giấy, xách báo để bọc thức ăn sẽ rất độc hại. Trong đó có hai nguyên nhân cơ bản. Một là do bản thân các chất độc từ giấy thôi nhiễm ra. Ví dụ như một hàm lượng chỉ từ giấy báo, giấy photo, từ mực in thôi nhiễm rồi dính vào thực phẩm, thức ăn. Nhất là khi người dùng gói thực phẩm nóng có dầu mỡ, thì các chất độc hại trong giấy báo càng dễ hòa tan. Bên cạnh đó, bản thân chất làm nên giấy cũng có yếu tố độc hại, như một số arsen kim loại nặng, hoặc một số kim loại nặng khác. Ngoài ra còn có một số hợp chất hữu cơ rất độc. Không chỉ giấy in, giấy báo có chữ, mà ngay cả giấy trắng được sử dụng để bao gói thực phẩm cũng gây nguy hiểm cho người dùng. Lý do là bởi trong quá trình sản xuất giấy, nhà sản xuất cho vào đó các chất tẩy rửa. Chất này, sau khi tiếp xúc với thực phẩm, sẽ gây ra các phản ứng có hại, chất độc hại sẽ lưu lại trên thực phẩm. Nếu ăn những loại thực phẩm đó trong thời gian dài, người dùng có thể bị ngộ độc. Dùng giấy báo gói thực phẩm đã độc. Còn đối với sử dụng các hộp xốp, theo báo cáo nghiên cứu của chương trình độc chất học quốc gia của Mỹ cho thấy, chất polystyrene khi gặp nhiệt độ thấp hoặc nhiệt độ cao có thể giải phóng ra chất styrene độc hại. Styrene là một chất gây ung thư, có thể phá hủy DNA trong cơ thể, gây dị tật thai nhi, rối loạn hệ thần kinh, ảnh hưởng đến nồng độ máu. Đặc biệt, chất styrene rất dễ xâm nhập cơ thể, và dù nhiễm độc với nồng độ nhỏ cũng có thể để lại hậu quả xấu đối với sức khỏe. Ngoài ra, trong các sản phẩm nhựa còn thường chứa chất BPA, một chất được chứng minh có khả năng gây ung thư, tác động đến não, làm chậm phát triển, gây viêm gan, rối loạn nội tiết và vô sinh. Tại các quốc gia trên thế giới, giấy báo cũ không được sử dụng gói đồ ăn, và nhiều quốc gia đã tẩy chay đồ nhựa dùng một lần, cũng như các hộp xốp đựng thực phẩm, vì lo ngại ô nhiễm môi trường và hiểm họa khôn lường tới sức khỏe con người. Tuy nhiên, tại Việt Nam, các loại đựng bọc này vẫn được các quán ăn sử dụng như vật dụng không thể thiếu. Và dường như, người tiêu dùng dù biết vẫn đang thờ ơ với sức khỏe của chính mình. Nguyễn Hòa, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.